bệnh vẩy nến có chữa khỏi không và cách phòng ngừa như thế nào? Vẩy nến là một bệnh mãn tính, có thể chữa khỏi. Tuy nhiên là khỏi ở đây nghĩa là khỏi trong vòng một thời gian nhất định. Ví dụ có những người chữa vẩy nến có thể khỏi hết được hoàn toàn tổn thương da trong vòng một thời gian như là 1 năm, 2 năm, 3 năm, thậm chí là 5 năm, 7 năm. Còn xét về góc độ chuyên môn thì vẩy nến là một bệnh tự miễn, cho nên là không chữa khỏi được hoàn toàn mà chỉ chữa ổn định bệnh trong vòng một thời gian nhất định. Và thời gian này có thể là ổn định bệnh trong vòng một thời gian dài, cũng có thể là ổn định bệnh chỉ trong vòng mấy tháng. Cái thời gian tái phát của bệnh còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố. Đầu tiên có thể nói đến là phụ thuộc vào tình trạng sức khỏe của cơ thể, phụ thuộc vào chế độ kiêng khem của người bệnh và phụ thuộc vào những sự kết hợp điều trị giữa thầy thuốc và người bệnh. Và để phòng bệnh tái phát trở lại cũng như là phòng bệnh vẩy nến khởi phát thì các bạn cần lưu ý những vấn đề như sau. Thứ nhất là bởi vì các bạn phải hiểu rằng bệnh vẩy nến là một bệnh da mãn tính, tỷ lệ tái đi tái lại rất là nhiều và nó gây ra rất là nhiều phiền toái cho người bệnh. Có những người thì rất là tự ti, rất là mặc cảm về bệnh. Rất nhiều người là stress, căng thẳng quá mức về bệnh, thì những các cái vấn đề căng thẳng stress này lại vô tình càng ảnh hưởng đến bệnh và càng làm cho bệnh tái phát nhanh hơn hoặc là bệnh trở nặng hơn. Thì khi mà mắc bệnh vẩy nến thì các bạn lưu ý đầu tiên đó là các bạn tránh được những các cái căng thẳng stress, hay nói cách khác là các bạn tránh những các cái sang chấn về mặt tâm lý. Bởi vì theo các nghiên cứu của các nhà khoa học cho rằng những sang chấn về mặt tâm lý vô cùng ảnh hưởng đến bệnh vẩy nến. Ví dụ như một người trước đây chưa hề mắc bệnh vẩy nến, nhưng mà sau khi mà người đó gặp một cái stress khủng hoảng về tâm lý, về tinh thần thì có thể tự nhiên xuất hiện bệnh vẩy nến. Hoặc những người mà trước đây từng mắc bệnh vẩy nến và đã chữa khỏi và đã chữa ổn định bệnh rồi, tuy nhiên là thời gian gần đây thì gia đình có việc hoặc là bản thân có việc mà chính người đó bị stress nhiều hoặc bị stress quá là nặng, thì từ cái nguyên nhân stress đó làm bệnh vẩy nến bùng phát lên rất nhiều, thậm chí là những các cái đợt bùng phát này còn nặng hơn những lần trước. Vì vậy mà khi mà các bạn mắc bệnh vẩy nến, dù là ở vị trí nào hoặc là độ tuổi nào, thì các bạn cũng nên giữ cho mình một cái tinh thần thoải mái, tránh đừng căng thẳng quá mức về bệnh, cũng như là đừng lo lắng quá mức về bệnh. Vì khi mà mình hiểu bản chất bệnh thì mình sẽ giữ cho cơ thể luôn luôn mạnh khỏe, và cùng với lại thầy thuốc cùng có những các cái chế độ sinh hoạt ăn uống lành mạnh sẽ làm hạn chế bệnh tái phát, cũng như là hạn chế cái tình trạng bệnh vượng bệnh hơn. Việc thứ hai đó là đối với bệnh vẩy nến thì các bạn tuyệt đối nên kiêng bia rượu. Bởi vì là bản thân tôi khi tôi chữa bệnh thì gặp rất nhiều người là mọi người có đến khám và mọi người có chia sẻ lại rằng là chỉ cần sau em chỉ cần đi nhậu khoảng độ 3-4 bữa thôi, thế là tự nhiên bệnh vẩy nến của em nó lại bùng phát trở lại. Có những người thì bảo tôi uống cũng rất ít rượu thôi, chỉ thi thoảng tôi mới uống thôi, tuy nhiên là gần đây thì thấy là bệnh vẩy nến càng ngày càng nặng lên. Thế thì cái yếu tố bia rượu là cực kỳ ảnh hưởng đến chức năng gan, cho nên là khi mà các bạn mắc bệnh vẩy nến thì các bạn nên tuyệt đối kiêng bia rượu. Bởi vì là khi uống bia rượu vào thì sẽ làm chức năng gan suy giảm, mà khi chức năng gan suy kém thì sẽ khởi phát bệnh vẩy nến hoặc là làm bệnh vẩy nến nặng hơn. Thứ ba là các bạn phải luôn luôn giữ cho cơ thể luôn mạnh khỏe và tránh được những các cái ổ nhiễm khuẩn trong cơ thể. Ví dụ như là tránh những các cái ổ nhiễm khuẩn từ
tai mũi họng, hoặc là ổ nhiễm khuẩn từ răng miệng, hoặc là tiêu hóa, hoặc là sinh dục tiết niệu. Bởi vì là rất nhiều người cũng có chia sẻ rằng là bệnh của em ổn định rồi, nhưng mà sau khi một đợt mà em bị viêm họng cấp, rồi là em điều trị xong cái đợt viêm họng cấp đó thì tự nhiên là bệnh vẩy nến của em lại khởi phát lại. Hoặc là có những người có chia sẻ rằng là trước đây thì tôi chưa từng bị vẩy nến, mà gia đình cũng không có ai mắc bệnh vẩy nến cả. Tuy nhiên là sau cái đợt cúm A vừa rồi, hoặc là sau cái trận ốm Covid vừa qua, thì tự nhiên là tôi xuất hiện bệnh vẩy nến toàn thân. Thì người ta cũng nghiên cứu rằng là nếu như trong cơ thể có các cái ổ nhiễm khuẩn trong cơ thể thì rất dễ là từ đó nó có thể khởi phát đến bệnh vẩy nến. Thậm chí là có những người như là bị ngã xe chẳng hạn, thì từ cái vết ngã xe, cái vết xước đó, cái vết sẹo đó, thì sẹo lâu ngày hoặc là sẹo mới phát, thì từ những các cái vết đó cũng có thể tự nhiên là xuất hiện cái tổn thương vẩy nến trên nền những các cái vết sẹo cũ đó. Và đây là một trong những các cái dấu hiệu người ta gọi là dấu hiệu cốc nơ trong bệnh vẩy nến. Thì đó cũng là một dấu hiệu rất là điển hình. Điều thứ tư là rất nhiều người bệnh mà mắc bệnh vẩy nến ấy, thì là có kèm theo các cái bệnh lý khác, ví dụ như là bệnh rối loạn chuyển hóa, như là rối loạn chuyển hóa mỡ máu, acid uric, hoặc là rối loạn chuyển hóa đường huyết. Và như bản thân tôi thì tôi thấy rằng là rất nhiều người bệnh đái tháo đường có xuất hiện bệnh vẩy nến. Thì trong những các cái trường hợp như thế này thì các bạn đồng thời phải điều trị bệnh vẩy nến, và các bạn phải lưu ý rằng là phải kiểm soát đường huyết tốt và điều chỉnh những các cái rối loạn chuyển hóa của cơ thể thật là tốt, để sao giữ cho cơ thể luôn luôn ổn định, thì tránh được những các cái biến chứng, cũng như là tránh được những các cái tình trạng bệnh, tránh được cái tình trạng bệnh vẩy nến mà mình đang mắc phải. Nó sẽ làm hạn chế những các cái tổn thương da hơn, hoặc là nó sẽ làm hạn chế cái tình trạng mà tái phát của bệnh hơn. Rất nhiều người thì có chia sẻ rằng là từ lúc mà tôi bị đái tháo đường khoảng độ chục năm nay rồi, thì gần đây mới xuất hiện bệnh vẩy nến. Thì tôi điều trị bệnh vẩy nến mà bôi thuốc hoặc là uống thuốc hoặc điều trị thuốc mãi mà không khỏi. Thế tuy nhiên là cái lượng đường huyết của tôi rất là cao, luôn luôn là cái lượng đường huyết phải trên 10 phẩy. Thế thì cái lượng đường huyết mà cao như vậy thì có thể là bệnh vẩy nến cũng là một biến chứng về da của bệnh đái tháo đường. Vì vậy mà các bạn muốn điều trị bệnh vẩy nến ổn thì các bạn phải khống chế đường huyết thật là tốt bởi các bác sĩ chuyên khoa nội tiết cho các bạn, thì lúc đó mới giúp bệnh ổn định được và hết được những các cái tổn thương da mà các bạn đang mắc phải. Trong một số trường hợp thì hay gặp nữa, đó là do những thay đổi về nội tiết của cơ thể cũng dễ hình thành nên bệnh. Ví dụ như là rất nhiều chị em phụ nữ sau sinh có chia sẻ rằng là trước đây em chưa hề bị vẩy nến bao giờ, và gia đình nội ngoại hai bên nhà em cũng không ai bị bệnh vẩy nến cả. Tuy nhiên là sau khi em sinh xong thì tự nhiên là cơ thể của em lại xuất hiện những các cái nốt tổn thương da rất là giống vẩy nến, và em đã đi khám và bác sĩ chẩn đoán cho em là em bị mắc bệnh vẩy nến. Và đây là do rối loạn nội tiết, do sự thay đổi nội tiết gây nên. Và trong những các cái trường hợp mà vẩy nến hay gặp ở chị em phụ nữ sau sinh, thì đối với bản thân tôi nghĩ rằng là ngoài những các cái yếu tố thay đổi về nội tiết thì còn những các cái sang chấn về mặt tâm lý. Bởi vì là thường là chị em phụ nữ sau sinh là thường là bận chăm con, rồi không có thời gian chăm cho mình, hoặc là sau khi sinh xong thì cơ thể là xồ xề hoặc là tăng cân quá mức, thì chị em rất là tự ti về bản thân, hoặc là do là không được chồng quan tâm nhiều thì tự hoặc con quá quấy, cho nên là người mẹ rất là stress, rất là căng thẳng. Và chính những các cái stress căng thẳng này cộng với những các yếu tố là do thay đổi nội tiết từ bên trong cơ thể và cũng hình thành nên bệnh. Vì vậy mà các bạn phải biết cân bằng, tức là cân bằng yếu tố tâm lý và phải biết điều chỉnh nội tiết sao cho hợp lý. Và song song với đó thì chúng ta cũng
kết hợp với bác sĩ chuyên khoa da liễu để đồng thời điều trị bệnh vẩy nến, điều trị những các cái tổn thương ngoài da cho các bạn thì mới giúp các bạn ổn định được bệnh.